Sau một thời gian dài nghỉ dịch ở nhà thì mình cũng đã tự tập luyện cho bản thân được cái thói quen bây giờ là cực kỳ gọn gàng và ngăn nắp luôn. Và có rất là nhiều tips hay, nên hôm nay mình sẽ làm chiếc vlog này để chia sẻ với mọi người những tips giúp cho cuộc sống của mình trở nên gọn gàng và ngăn nắp. Việc thứ nhất đó chính là gấp gọn gàng chăn gối vào mỗi sáng ngủ dậy. Nếu bạn đã làm xong việc này thì coi như là bạn đã hoàn thành xong nhiệm vụ đầu tiên của mỗi ngày vậy. Và ngoài ra cái việc mà mình vệ sinh chăn ga thường xuyên ý, nó cũng đem lại cái sự thoải mái này và cải thiện được giấc ngủ, và nhiều khi là nó còn hạn chế được tối đa cái bụi bẩn bám vào giường của mình nữa. Và hơn nữa thì mình cũng được biết là mùi hương của chăn ga gối đệm ý sẽ giúp cho mình bình tĩnh lại này và thư giãn đầu óc hơn. Mình có thể sử dụng những thứ như là nước hoa, xịt khử mùi vải, nhưng mà có một cái nữa cũng rất là đơn giản, đó chính là nước xả vải. Và đây, giới thiệu với mọi người nước xả vải mà mình hay sử dụng là của Comfort, chăm sóc chuyên sâu Ultra Care. Cái này là dùng cho quần áo này và dùng được cho cả chăn ga gối đệm luôn. Mình hay sử dụng em này tại vì nó sẽ giúp cho vừa thơm nhá, vừa giúp cho cái vải của mình bền màu này, tươi mới như lần đầu. Và đặc biệt là sẽ giảm xù lông. Tại vì hồi trước không sử dụng nước xả vải, mình chỉ dùng nước giặt thông thường thôi. Sau đó cho cái chế độ mà giặt về vắt là cực mạnh để cho tiết kiệm thời gian. Lúc mà nhìn lại những cái bộ đồ của mình bây giờ nó kiểu co rúm lại và nó bị xù lông nên là không thể nào mặc được nữa, rất là phí. Thì mình đã được các chị em chỉ cho dùng thêm nước xả vải Comfort này. Thì xong hồi tham khảo các chị em thì mình cũng đã tìm được bí quyết của mình, đó chính là em Comfort này giúp cho quần áo hay ga giường của mình lúc nào cũng tươi mới như lần đầu. Bây giờ việc chăm sóc áo quần sẽ vô cùng đơn giản nhờ có Comfort. Áo quần giảm xù lông này, ít bạc màu, mình có thể mặc đi mặc lại phối nhiều outfit cũng sẽ vẫn cảm thấy tự tin và thoải mái khi mặc, xong rồi lại còn thơm nữa. Số 2 đó chính là lau dọn sau khi sử dụng. Cái việc mà mình phải nấu ăn thường xuyên này, xong rồi mình phải rửa bát thì cái việc này mình nghĩ là rất là nhiều bạn lười đúng không? Mà đặc biệt là khi mà mình nấu hết xong mình sẽ cho vào đây, rồi mình ăn xong mình cũng cho vào đây, và khi mà rửa mình sẽ thấy chồng bát thì mình nghĩ là đấy sẽ rất là lười. Nên mình hay là kiểu vừa nấu vừa rửa, vừa nấu vừa rửa. Thì xong rồi lúc mà ăn xong thì chỉ cần rửa mấy cái bát mình đã ăn xong thôi thì nó sẽ dễ dàng hơn. Hoặc bạn nào cực kỳ lười như mình thì có thể sắm thêm một chiếc máy rửa bát giúp cho cái việc rửa bát của mình nó dễ dàng hơn. Và ngoài ra thì khu bếp của mình lúc nào cũng phải cố gắng xếp mọi thứ ở đâu vào đấy đúng chỗ để mình tìm cái gì cũng dễ hơn. Không vô cùng là decor màu xanh hết, lúc nào cũng sẽ trồng riêng, bát nhỏ bát to, thì lúc mình lấy mình cũng sẽ biết nó ở đâu. Hay ngoài ra những cái ly khi mà mình vừa xếp gọn nó sẽ giúp mình cảm thấy gọn gàng, và ngoài ra nó cũng như là một kiểu decor giúp cái chỗ này của mình xinh hơn nữa. Bước số 3 đó chính là luôn sắp xếp đồ đạc gọn gàng, ngăn nắp chỗ nào chỗ đấy mỗi khi sử dụng xong. Cái việc này ấy, sẽ giúp cho đầu tiên là nhìn cái không gian của mình lúc nào cũng gọn gàng, sạch sẽ này. Thứ hai là tránh cái việc như là khi mà mình dùng xong mình sẽ có thói quen vứt luôn ra đấy, xong rồi để cuối tuần mình mới tổng vệ sinh lại một lần, như thế sẽ rất kiểu mất thời gian ấy. Thà mình vừa làm vừa dọn, vừa làm vừa dọn thì lúc nào nó cũng sạch sẽ và mình sẽ không bị mất cái thời gian dọn dẹp quá là nhiều. Và đây là cái chỗ mà mình hay đánh răng rửa mặt mỗi ngày. Ở bên dưới này thay vì mình kiểu cứ để đồ linh tinh ra thì mình sẽ cho vào hai cái giỏ mây như vậy, vừa để giúp cho nó thẩm mỹ và nó cũng giúp xếp đồ nó sẽ không bị bừa bãi. Ví dụ giỏ này thì mình sẽ phân ra là để những đồ linh tinh như mặt nạ, máy sấy tóc, còn cái này thì mình sẽ để khăn tắm chẳng hạn, nên là mình lấy mình cũng sẽ dễ hơn. Hoặc là cái tủ skincare của mình đó, bên dưới này mình sẽ chỉ để những cái món đồ mà mình hay dùng liên tục thôi. Và đây là những cái tủ skincare của mình thì mình sẽ xếp gọn ở đây. Mỗi khi lấy xong thì mình lấy cất vào để cái chỗ này nó không nhìn bị kiểu quá là rối mắt. Bước thứ tư đó là chuẩn bị quần áo từ đêm hôm trước. Công việc của mình thì lúc nào cũng phải tiếp xúc với rất là nhiều quần áo, giày dép, phụ kiện và rất là nhiều thứ. Nếu mà kiểu trước khi đi mình bắt đầu mới chọn đồ thì sẽ hay bị gây về trường hợp là không biết mặc gì cả, xong rồi dễ bị muộn nữa. Nên là lúc nào mình cũng sẽ chuẩn bị và suy nghĩ là mình mặc gì từ đêm hôm trước. Nếu mà cẩn thận hơn ý, thì mình có thể fitting trước luôn. Và việc là như vậy thì sẽ giúp mình có nhiều thời gian hơn vào ngày hôm sau để có thể ăn sáng này, hay là sửa soạn kỹ càng, và nói chung là chuẩn bị được một cái tinh thần không hề bị vội. Và ngoài ra là sắp xếp tủ quần áo gọn gàng, ngăn nắp đồ gì để ở đâu như nào đấy để mình luôn luôn nhớ, để lúc mà mình tìm thì nó sẽ dễ dàng hơn là khi mà mình cứ tống hết vào quần áo xong rồi mình muốn tìm cái gì mình phải bơi như thế cũng rất là mất thời gian. Ví dụ như là mình lúc nào cũng sẽ để một tủ quần đây, một tủ váy, chỗ mũ, một cái chỗ kính riêng, với áo sơ mi để một chỗ, cái áo màu mè các kiểu thì mình sẽ để một chỗ luôn, nên là mọi thứ khi mà mình cần tìm thì sẽ rất là dễ dàng.
Bước số 5 đó chính là cân nhắc mua những món đồ mà thực sự cần thiết. Mình biết là ai cũng thích shopping đúng không? Đặc biệt bây giờ shopping online còn quá là đơn giản. Chỉ cần lên mạng lướt một tí là hôm sau, hôm kia người ta ship liền. Xong rồi một đống thùng ở đấy và lúc bóc ra thì cái cảm giác đấy nó rất là sung sướng. Nhưng mà ngược lại thì nó sẽ gây ra một cái đó chính là khiến mình bừa bộn hơn khi có quá nhiều thứ kiểu nhỏ lỉnh kỉnh, sẽ gây ra việc là mình sẽ không gọn gàng được. Và bây giờ ấy, thay vì muốn cái gì là mình phải có nó luôn thì mình cần phải cân nhắc lại một chút thật kỹ trước khi mua một cái gì đấy. Ví dụ là trước khi mua nhá, bây giờ mình phải nhìn lại là bây giờ có mua nó không, có sử dụng được lâu dài không, và có thực sự là cần thiết không, nếu không có nó thì có chịu được không. Vì vậy chúng ta hãy cân nhắc thật kỹ này, sắp xếp và mua đồ một cách hợp lý nhé. Bước số 6 đó là sử dụng tinh dầu cho giấc ngủ. Một tips nho nhỏ cuối cùng mà mình muốn chia sẻ đó là sử dụng thêm một ít tinh dầu cho căn phòng ngủ của mình luôn thơm, tạo cảm giác thoải mái. Nếu mà không thích sử dụng tinh dầu thì mình thấy việc thường xuyên giặt giũ ga giường, quần áo cùng với nước xả vải Comfort mình dùng thì cũng đủ làm cho căn phòng có mùi hương khá là dễ chịu. Giá thì hạt rẻ nên mọi người có thể áp dụng liền nhé. Vậy là mình đã chia sẻ xong các thói quen giúp cho cuộc sống của chúng mình trở nên gọn gàng hơn rồi. Mong là những tips của mình sẽ giúp các bạn thành công. Bạn nào mà có những cái tips gì hay ho hơn thì hãy comment bên dưới để cho mình biết nhé. Còn bây giờ thì bye bye.